dua-dua lang thêm là nhà nhìn với bên xin này nên là mà đây chim tôi đi cả là Tipa là mà nhà nhìn Tipa là mà kami Tipa là po puin betul lah ulin dai rồi bye bye xe Sama suka foto Peroni. sangat suka jodoh
ดีปีเดีย welcome เป็นอ่ะกันเราโลมาเจดีนานี่ซาโมเอมาจาวอลีอันที่ชวนกันเราโลมาเจดีนี่ 烧小河，烧小河哦。是我那是，不是，是下面有的，你看，他这个不大好，